Đây là bài 8 trong loạt bài Tiếng Anh Mỹ theo phương pháp của tiến sĩ Pimsleur. Bạn hãy nghe mấy câu đối thoại sau đây. Peter và bạn của anh là Katie đang ở trong một nhà hàng. Bạn sẽ nghe thấy Peter gọi cô phục vụ bằng câu Miss? Katie, would you like to eat now? No thanks, Peter. Not now. But I'd like to drink something. Okay. What would you like to drink? I'd like a beer. And you? I'd like a beer too. Miss, 2 beers, please. Bạn vừa mới nghe thấy người đàn ông xin 2 beers. có nghĩa là 2 cốc bia. Hãy nghe lại. Katie, would you like to eat now? No thanks, Peter. Not now. But I'd like to drink something. Okay. What would you like to drink? I'd like a beer. And you? I'd like a beer too. Miss, 2 beers, please. Bạn hỏi một người, khi nào chị muốn ăn, thế nào? When would you like to eat? Hãy hỏi, chị có muốn ăn bây giờ không? Would you like to eat now? Would you like to eat now? Đây là cách nói, vâng, tôi muốn ăn trưa. Trước hết là từ chỉ bữa ăn vào buổi trưa. Hãy nghe và nhắc lại. Lunch. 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 Bạn phát âm đã giống người Mỹ đọc bài này chưa? Hãy nói lại từ này. Lunch. Lunch. Bây giờ đến từ ăn trưa. Hãy nghe và nhắc lại một lần nữa. To have lunch. Lunch. Have. Have. To have. To have lunch. Nguyên văn là có bữa ăn trưa. Bạn cũng có thể nói Eat lunch. nhưng từ Have. có phổ biến hơn. Trong tiếng Anh, từ này được dùng theo nhiều cách khác nhau, thường có liên quan đến việc ăn uống. Bạn nói ăn trưa thế nào? To have lunch. Have lunch. Bây giờ, bạn hãy thử nói vâng, tôi muốn ăn trưa. Yes, I'd like to have lunch. I'd like to have lunch. Hãy hỏi khi nào? When? Bây giờ. Now. Bây giờ tôi muốn ăn trưa. Chú ý đến trật tự từ. I'd like to have lunch now. I'd like to have lunch now. Hãy hỏi người phụ nữ muốn ăn ở đâu? Where would you like to eat? Hãy lên giọng để hỏi, ở một nhà hàng phải không? At a restaurant? At a restaurant? Hãy trả lời, không, ở khách sạn. Bạn nhớ dùng từ chỉ một địa điểm cụ thể. No, at the hotel. Hotel. The. The hotel. No, at the hotel. Bạn nói ở khi nói đến một đường phố như thế nào? On. On. Hãy nói ở phố 62. On 62nd Street. On 62nd Street.
At the hotel on 62nd Street. Hãy nói, tôi cũng muốn ăn trưa. I'd like to have lunch too. Have lunch. I'd like to have lunch too. Nhưng tí nữa. But later. But later. Hãy dùng từ thẳng thắn để nói, tí nữa tôi muốn ăn. I want to eat later. I want to eat later. Hãy hỏi người phụ nữ bây giờ có muốn uống gì không? Would you like to drink something now? Chị ấy trả lời bằng dạng khẳng định ngắn gọn rằng chị ấy muốn thế nào. Yes, I would. Yes, I would. Bây giờ bạn hãy hỏi, chị ấy muốn uống gì? What would you like to drink? What? What would you like to drink? Hãy hỏi, chị có muốn uống một ít bia không? Lưu ý rằng, nguyên văn tiếng Anh là, chị có muốn một ít bia không? Would you like some beer? Some beer? Would you like some beer? Chị có muốn uống một cốc bia không? Hãy nghe và nhắc lại. Would you like a beer? A beer? Would you like a beer? Bạn đã biết rằng từ uống được hiểu ngầm. Khi bạn nói về bia thì từ cốc cũng được hiểu ngầm. Hãy nói lại, chị có muốn uống một cốc bia không? Would you like a beer? Đây là cách gọi 2 cốc bia. Hãy nghe và nhắc lại. 2 beers. Beers. 2 beers. 2 beers, please. Từ nào có nghĩa là 2. 2. 2. Những từ nào trong tiếng Anh phát âm giống như thế? Từ cũng trong tiếng Anh và phần đầu trong To have, to eat. và một số từ khác. 3 từ này phát âm giống nhau, nhưng chúng được dùng trong những trường hợp rất khác nhau, nên chắc bạn sẽ không nhầm lẫn. Bây giờ bạn hãy nói lại 2 cốc bia. 2 beers. Beers. Từ nào có nghĩa là từ 2 cốc bia trở lên? Beers. Beers. Bạn có nhận thấy âm The ở cuối từ này không? Chính âm này chỉ rõ bạn muốn nói từ 2 vật cụ thể trở lên. Hãy nghe và nhắc lại sự khác biệt giữa một cốc bia và từ 2 cốc bia trở lên. beer, beers. Beer, beers. A beer, 2 beers. Hãy nói lại 2 cốc bia. 2 beers. Beers. 2 beers, please. Hãy nói lại, làm ơn cho xin 2 cốc bia.
2 beers, please. 2 beers, please, miss. Khi bạn nói chuyện với cô phục vụ, bạn thường dùng từ Miss. một lần nữa. Bạn hãy xin cô phục vụ 2 cốc bia một cách lịch sự. 2 beers, please, miss. Bây giờ đến từ hay. Hãy nghe và nhắc lại. Or. Hãy hỏi, chị có muốn uống bia không? Would you like beer? Hay uống rượu vang? Or wine? Wine. Would you like beer or wine? Hãy nói, một ít rượu vang. Some wine. Some wine. Tôi muốn uống một ít rượu vang. I'd like some wine. Người phụ nữ đổi ý. Bạn hãy nói hộ chị ấy. Không, tôi muốn uống một cốc bia. No, I'd like a beer. A beer. I'd like a beer. Hãy nói, làm ơn cho xin 2 cốc bia. 2 beers, please. 2 beers, please, miss. Hãy hỏi, rượu vang hay bia? Wine or beer? Wine or beer? Tôi rất tiếc, tôi không hiểu. I'm sorry, I don't understand. Hãy xin lại một lần nữa 2 cốc bia một cách lịch sự. 2 beers, please. Hãy hỏi người phụ nữ muốn ăn gì. What would you like to eat? What would you like to eat? Bây giờ, bạn hãy nghe và nhắc lại câu hỏi. Chị muốn làm gì? What do you want to do? Do. To do. What do you want to do? Bạn nói làm bằng tiếng Anh thế nào? To do. Do. What do you want to do? Trước đây, bạn đã dùng Do. như một từ nghi vấn. Bạn hãy lưu ý rằng, trong trường hợp này, từ ấy có nghĩa khác và cả hai nghĩa đều được dùng trong câu hỏi này. Cũng bằng cách này, hãy hỏi lại, chị muốn làm gì? What do you want to do? What do you want to do? Bây giờ, bạn hãy hỏi lại câu hỏi ấy một cách lịch sự hơn. What would you like to do? What would you like to do? Hãy trả lời, tôi muốn ăn trưa. I'd like to have lunch. I'd like to have lunch. Và tôi muốn uống một cốc bia. And I'd like a beer. I'd like a beer.
Hãy nói, được, ở đâu? Okay, where? Hãy trả lời, ở khách sạn. At the hotel. The hotel. At the hotel. Hãy thử nói, hay ở một nhà hàng. Or at a restaurant. At the hotel or at a restaurant. Ở nhà hàng đường công viên. At the Park Avenue restaurant. At the Park Avenue restaurant. Hãy hỏi người phụ nữ muốn làm gì. What would you like to do? What would you like to do? Người phụ nữ trả lời, tôi muốn mua cái gì đó. Hãy nghe và nhắc lại. I'd like to buy something. Buy. To buy. To buy something. I'd like to buy something. Hãy nói, mua. To buy. Buy. To buy. Làm. To do. Do. Hãy hỏi người phụ nữ muốn làm gì. What would you like to do? What would you like to do? Hãy nói, tôi muốn mua cái gì đó. I'd like to buy something. I'd like to buy something. Và tôi muốn ăn cái gì đó. And I'd like to eat something. Tôi muốn ăn trưa. I'd like to have lunch. I'd like to have lunch. Ở khách sạn. At the hotel. At the hotel on Park Avenue. Bây giờ bạn muốn hỏi, với ai? Trước hết là từ với. Hãy nghe và nhắc lại. With. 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 Hãy chú ý đến âm, The. cũng như trong từ. Thanks. Hãy nói lại, với. With. With. Bây giờ đến câu, với ai? Hãy nghe và nhắc lại. With whom? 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 With whom? Hãy hỏi, với ai? With whom? Bây giờ bạn hãy thử nói, với anh. With you. With you. Đây là cách nói, với tôi. Hãy nghe và nhắc lại. With me. Me. With me. Me. Là một dạng khác của từ I. bạn đã dùng dạng này trong câu. Excuse me.
Bây giờ, bạn hãy dùng ngữ điệu nghi vấn để hỏi, với tôi à? With me? With me? Hãy hỏi, chị muốn làm gì? What would you like to do? What would you like to do? Chị có muốn ăn trưa không? Would you like to have lunch? Chị có muốn uống một cốc bia không? Would you like a beer? Would you like a beer? Hãy trả lời, tôi muốn mua cái gì đó. I'd like to buy something. I'd like to buy something. Tôi muốn mua một ít rượu vang. I'd like to buy some wine. Và tôi muốn ăn cái gì đó. And I'd like to eat something. Hãy hỏi, nhưng với ai? But with whom? But with whom? Với tôi à? With me? With me? Hãy nói, vâng, với anh. Yes, with you. Bây giờ, chúng ta hãy thử nói chuyện với người phụ nữ trẻ. Bạn hãy trả lời khi chị ấy nói chuyện với bạn. Hãy bắt đầu với câu, chào chị. Hello. Hello, how are you? I'm fine, thank you. Fine, thanks. Bạn nói một cách thẳng thắn và hỏi bây giờ chị ấy muốn làm gì. What do you want to do now? What do you want to do now? I don't know. Would you like to drink something with me? Hãy trả lời rằng, vâng, bạn muốn. Yes, I would. Yes, I'd like to drink something with you. Hãy hỏi người phụ nữ, ở đâu? Ở khách sạn, phải không? Where? At the hotel? Where? At the hotel? No, not at the hotel. At a restaurant. At the Park Avenue restaurant. Hãy hỏi chị ấy, nhà hàng đường công viên ở đâu? Where is the Park Avenue restaurant? I don't know. I don't know where it is. Do you know? Bây giờ bạn hãy nói với chị ấy, vâng, tôi biết. Yes, I know. Hãy nói, ở đường công viên. On Park Avenue. It's on Park Avenue. Bây giờ, bạn hãy hỏi chị ấy một cách thẳng thắn, chị muốn uống gì? What do you want to drink? Rượu vang hay bia? Wine or beer? Wine or beer? I'd like a beer. And you? Hãy nói với chị ấy rằng,
Bạn cũng muốn uống một cốc bia. I'd like a beer too. I'd like a beer too. Bây giờ bạn hãy nói, và tôi muốn ăn cái gì đó. And I'd like to eat something. Hãy nói thêm, nhưng không phải bây giờ. But not now. But not now. Hãy nói với chị ấy rằng, bây giờ bạn muốn mua cái gì đó. Nhớ đặt từ bây giờ ở đầu câu để nhấn mạnh. Now I'd like to buy something. Now I'd like to buy something. Hãy nói, và tí nữa. And later, Tôi muốn ăn cái gì đó. I'd like to eat something. Người phụ nữ hỏi, với ai, như thế nào? With whom? Với tôi à? With me? Hãy trả lời, vâng, với chị. Yes, with you. Tôi muốn ăn trưa với chị. I'd like to have lunch with you. I'd like to have lunch with you. I'd like to have lunch with you too. Bài 8 đến đây là hết.